Bỗng nhiên một ngày đẹp trời, fanpage của bạn không đăng được bài, không chạy được quảng cáo, người khác không thể nào tìm kiếm được cái fanpage của bạn, và bạn nhận được một cái thông báo là chúng tôi đã đình chỉ trang của bạn. Khi bạn truy cập vào thì cái fanpage của bạn hiện lên là chúng tôi đã đình chỉ trang của bạn. Gần đây Facebook đang siết chặt mạnh tiêu chuẩn cộng đồng và có những lỗ hổng, đặc biệt là những trang bán hàng, tuyển dụng, chia sẻ nội dung có bản quyền. Nếu fanpage của bạn đăng bài vi phạm tiêu chuẩn cộng đồng thì ở đây sẽ có 4 ví dụ: một, nội dung tuyển dụng; hai là xuất khẩu lao động; ba là đăng bài nhạy cảm; bốn là fanpage của bạn đăng bài spam liên tục. Và cái thứ hai, fanpage của bạn bị đình chỉ là do bạn vi phạm bản quyền hoặc là thương hiệu. Khi bạn đăng bài hoặc là bạn ghép nhạc của ai đó mà có bản quyền thì nguy cơ rất là cao cái fanpage của bạn bị chủ sở hữu đánh. Và cái cuối cùng, fanpage của anh em có thể là bị đối thủ chơi xấu báo cáo và report, thì dẫn đến cái nguyên nhân là fanpage của các bạn bị đình chỉ. Và bạn cảm thấy lo lắng và sợ hãi, bạn nhanh chóng bấm vào kháng nghị, thì Facebook sẽ gửi về cho bạn một phản hồi như thế này: chúng tôi không khôi phục trang của bạn. Lúc này bạn cần một bên hỗ trợ uy tín và chất lượng thì các bạn có thể liên hệ qua bên Nguyễn Viên Media nha. Bên Viên sẽ hỗ trợ xử lý những cái phần này cho anh em. Fanpage nào của anh em còn đang sử dụng bình thường, anh em hãy cố gắng kiểm tra cái phần chất lượng, quản trị viên, và anh em xem là fanpage của mình có đăng những cái bản nhạc hoặc là hình ảnh dính bản quyền của ai không. Nếu mà có thì anh em hãy tháo ra để giúp cho cái fanpage của mình nó có phần chất lượng hơn. Và tuyệt đối là bạn không được spam quá nhiều ở trên fanpage của mình. Nếu mà bạn spam quá nhiều thì nguy cơ Facebook sẽ đánh dấu bạn là spam, và như thế là rất ảnh hưởng đến tài khoản của bạn. Và mình là Nguyễn Viên Media, mình chúc cho các bạn có một ngày làm việc thật là vui vẻ và thành công hơn cho công việc nha. Bye.